Trong gia đình Milad, một cơn sóng gió dữ dội đang diễn ra. Alisa nhìn về phía Milad và cuồng loạn kêu lên rằng tình trạng của tôi không tốt lắm, nhanh đưa tôi đi khám bác sĩ. Giọng cô cứ nhói lên, chói tai như một lưỡi dao xé toang khoảng lặng vốn có trong nhà. Milad nhíu mày, trên mặt đầy vẻ bực bội. Anh nghĩ Alisa đang giả vờ ốm, vì vậy anh không muốn đưa cô đi bệnh viện. Alisa càng lúc càng kích động, liên tục hét rằng ngày giỗ sinh của tôi sắp đến, tôi đau bụng, tôi phải đi khám bác sĩ. Nét mặt cô hiện đầy đau đớn, cô ôm chặt bụng bằng hai tay, cơ thể run nhẹ. Anh khoanh tay ôm ngực, lạnh lùng nói: cô cả ngày cứ làm ầm, làm cả nhà lộn xộn hết cả lên, giờ cô lại muốn tôi đưa cô đi khám sao? Cô có biết những hành động trước đây của cô đã khiến mọi người trong nhà rất khó chịu không? Nếu biết an phận thì hãy ngồi yên một chỗ và đừng làm gì cả. Miệng anh nói sẽ không đưa Alisa đi khám, nhưng ánh mắt lại không ngừng dõi theo cô. Bên trong anh thực ra cũng đang hoài nghi rằng cô có thật sự đang giả vờ ốm không. Alisa nghe Milad nói vậy, liền tức giận đến bừng mặt. Cô mở to mắt, gầm gừ đầy giận dữ: hôm nay anh không đưa tôi đi khám, đợi khi đứa trẻ chào đời, tôi sẽ trả thù tất cả các người. Tôi sẽ khiến các người biết các người đang đối xử với tôi thế nào. Đến lúc đó, tôi sẽ bắt các người trả giá gấp bội. Trong ánh mắt cô đầy căm hờn và dọa nạt, như muốn trút hết mọi cơn giận ầm ầm ra ngoài. Tiếp đó, Alisa lại đe dọa Milad rằng nếu anh còn không đưa tôi đi khám, tôi sẽ báo cảnh sát. Milad bị cô ấy chọc tức đến cùng, anh hét lớn: cô im ngay đi. Nhưng dù Milad nói thế nào, Alisa vẫn lải nhải, không ngừng than rằng mình bị đau bụng. Cô kiên quyết đòi đi khám bác sĩ. Sau một lúc, Alisa bỗng không còn nói mình đau bụng nữa, chuyển sang nói đứa trẻ bị bệnh, cần phải đi khám. Milad bị làm tới mức không chịu nổi nữa, trong lòng đầy bất lực, nhưng anh vẫn cố gắng an ủi Alisa. Bây giờ cô không cần đi khám, khi cô sắp sinh, tôi sẽ đưa cô đến bệnh viện. Nhưng Alisa hoàn toàn không nghe, cố chấp đòi đi viện ngay bây giờ. Milad thực sự đã chịu đựng không nổi nữa, anh nghiêm khắc cảnh cáo Alisa: bây giờ tôi không đánh cô vì cô đang mang thai, đừng có làm loạn như vậy nữa. Nếu cô còn như vậy, tôi sẽ đuổi cô ra khỏi nhà, vĩnh viễn không cho cô quay về. Nhưng Alisa như một con thú hoang vàng vọt, cô hoàn toàn không bận tâm đến lời đe dọa của Milad. Nhưng đợi đến khi Milad quay về, Alisa lại bắt đầu làm ầm lên, giọng cô còn sắc hơn trước, như muốn lật tung cả thế giới. Milad thật sự không thể chịu nổi nữa, cơn giận trong lòng bùng nổ như núi lửa. Anh lao tới đẩy Alisa ngã xuống đất. Alisa ngã lăn trên nền đất và thốt lên một tiếng thét chói tai. Ánh mắt cô đầy kinh hoàng và phẫn nộ, nhìn về phía Milad, miệng vẫn không ngừng chửi rủa. Milad nhìn Alisa đang nằm dưới đất, cơn giận trong lòng vẫn chưa nguôi. Anh biết gia đình này đã rơi vào một hoàn cảnh khó khăn sâu sắc và anh không biết phải giải quyết chuyện này như thế nào cho đúng. Lúc này, Halina đứng bên cạnh, trong mắt đầy lo lắng. Cô nhìn Alisa đang nằm dưới đất, rồi lại nhìn về phía Milad đang giận dữ, trong lòng ngổn ngang trăm mối. Cô biết mâu thuẫn trong gia đình này đã đến mức không thể cứu vãn, mọi thứ đã vượt quá khả năng mà cô có thể thay đổi. Milad ngồi một bên, hai tay khoanh trước ngực, ánh mắt chất chứa mệt mỏi và bất lực. Anh nhớ lại những hành động của Alisa kể từ khi cô mang thai, cơn giận và sự oán trách cứ đan xen trong lòng. Anh cảm thấy Alisa quá bướng bỉnh, luôn không quan tâm đến cảm xúc của người khác, vì lợi ích bản thân mà gây ồn ào, náo loạn. Còn Alisa thì nằm dưới đất, đôi mắt trống rỗng, tựa như mất đi linh hồn. Trong đầu cô không ngừng hiện lên hình ảnh Milad với sự lạnh lùng và những lời đe dọa. Trái tim cô tràn đầy oán hận và tức giận. Cô cảm thấy mình đã hy sinh quá nhiều cho gia đình này, nhưng lại chẳng nhận được điều gì xứng đáng.
Milad biết mình không thể tiếp tục như vậy nữa, anh phải tìm cách hóa giải mâu thuẫn trong gia đình này, đưa căn nhà trở lại những ngày bình yên xưa cũ. Nhưng anh lại không biết bắt đầu từ đâu. Trong lòng ngập tràn bối rối và bất lực, trong ngôi nhà đầy mâu thuẫn và xung đột này, mỗi một người đều đang chiến đấu vì lợi ích và lòng tự trọng của mình. Alisa bướng bỉnh, Milad giận dữ, còn Helena thì bất lực. Tất cả tạo nên bức tranh thật nhất của gia đình này. Cách hóa giải những mâu thuẫn ấy, đưa gia đình trở lại hạnh phúc ban đầu, là thử thách mà mỗi người trong họ đều phải đối diện. Một màn bi hài kịch gia đình dữ dội và hoang đường đang không ngừng tái diễn. Alisa lúc này đã hoàn toàn chìm trong thế giới cơn giận vô lý của mình. Cô ôm chặt đứa con, đứng ở một góc nông trại, đôi mắt đầy oán hận và cố chấp. Cô dùng chính đứa trẻ để uy hiếp Milad, gào thét cuồng loạn rằng phải chia cho cô một căn nhà riêng. Milad, nếu anh dám không chia nhà mới cho tôi sẽ đến đây quấy mỗi ngày để cho tất cả các người chẳng được yên thân. Giọng cô sắc bén, vang vọng khắp không gian nông trại, đầy đe dọa và hung hãn. Khi thấy Milad vẫn không nhượng bộ, cô liền chuyển cơn giận sang người khác. Cô quay sang nhiếc móc nhà quay phim và Helena, miệng tuôn ra những lời cay độc. Cô hét vào mặt nhà quay phim, từng câu từng chữ đầy độc địa và thô bạo, bỏ mặc ánh nhìn khinh ngạc của mọi người xung quanh. Còn với Helena, cô gần như mất hết lý trí, vừa chửi bới vừa định ra tay hành hung, muốn dùng bạo lực để trút hết mọi bực dọc trong lòng. Lúc này, Alisa trông chẳng khác gì một kẻ giàu oán khí, đứng đó làm nhảm mãi những lời than trách không dứt. Alisa bắt đầu than trách tất cả mọi người, than trách mọi chuyện xảy ra quanh mình, như thể cả thế giới này đều mắc nợ cô. Trong nhận thức méo mó của cô, tất cả những bất hạnh hiện tại đều là do Milad gây ra. Cô hoàn toàn rơi vào vòng xoáy ích kỷ và ảo tưởng của bản thân, chưa bao giờ tự hỏi liệu mình có quá ngang bướng hay không. Chính sự cố chấp ấy đã khiến tình cảnh hôm nay trở nên tồi tệ. Cô chỉ biết đổ lỗi, đem mọi trách nhiệm trút lên đầu từng người trong nông trại. Milad đứng bên cạnh, nghe những lời vô lý và độc địa của Alisa, cuối cùng cũng không thể kiềm chế thêm. Anh siết chặt nắm tay, ánh mắt bừng cháy giận dữ và lớn tiếng cảnh cáo Alisa, nếu cô còn tiếp tục như vậy, tôi sẽ đuổi cô ra khỏi nhà. Từ nay đừng hòng quay lại nữa. Đó không chỉ là một lời đe dọa, mà là sự bùng nổ thật sự sau quãng thời gian dài anh phải chịu đựng. Alisa vô lý, cơn tức giận trong anh bộc phát như ngọn núi lửa đã nén quá lâu. Milad không muốn cãi vã thêm với Alisa. Anh quay người đi chuẩn bị bữa trưa cho đám công nhân. Những người lao động kia vẫn đang làm việc vất vả, mồ hôi đẫm ướt cả lưng áo. Họ cần ăn uống để lấy lại sức, rồi còn tiếp tục làm việc. Thế nhưng Alisa vẫn đứng đó gào thét không ngừng, làm rối tung cả không khí lao động yên ổn. Điều đó khiến Milad cảm thấy vô cùng xấu hổ. Cha của anh, Ali, nhìn cảnh tượng hỗn loạn, trong lòng tràn đầy bất lực. Ông bước đến gần Alisa, cố gắng khuyên răn, mong cô hiểu ra rằng việc làm của cô đang sai trái. Còn như vậy sẽ khiến gia đình mất hòa khí và còn ảnh hưởng đến công việc của cả nông trại. Alisa, con hãy bình tĩnh lại, đừng làm loạn thêm nữa. Người trong nhà phải biết cảm thông, biết nhường nhịn lẫn nhau. Con làm vậy chỉ khiến mọi người thêm khổ. Giọng Ali chịu nặng nỗi mệt mỏi, nhưng vẫn chân thành. Nhưng Alisa chẳng nghe lấy một lời. Cô như con thú bị dồn vào đường cùng, mất hết lý trí, chỉ biết la hét và buông những lời cay độc. Ali nhìn Alisa trước mắt, lòng ông quặn đau. Ông hiểu rõ nếu cứ tiếp tục như thế này, ngôi nhà này sớm muộn cũng sẽ sụp đổ hoàn toàn. Nhưng ông cũng không thể làm gì quá đáng, vì trong bụng Alisa vẫn còn đứa trẻ. Ông chỉ có thể lặng lẽ chịu đựng những lời sỉ nhục và cố gắng bằng chút sức lực còn lại của mình.
để xoa dịu cơn hỗn loạn này. Trong cơn bi kịch gia đình ấy, mọi mối quan hệ đã bị bóp méo đến cực điểm. Ngôi nhà từng chan chứa ấm áp và yêu thương, giờ đây chỉ còn lại những vết nứt vỡ vụn. Sự bốc đồng của Alisa như một khối u độc, từng ngày ăn mòn sự hòa thuận và ổn định của gia đình. Cơn giận và nỗi bất lực của Milad, lời khuyên nhưng đầy mỏi mệt của Ali, sự nhẫn nhịn lặng thầm của Halina và cả ánh mắt bất lực của những người công nhân đều khiến bầu không khí nơi đây trở nên ngột ngạt, nặng nề. Tính khí bướng bỉnh, sự ngang ngược và những cơn giận vô cớ của Alisa giống như một cơn bão không thể ngăn lại, cuốn trôi mọi thứ mà gia đình từng gìn giữ. Cô chẳng buồn quan tâm đến cảm xúc của ai, chỉ biết xả hết giận dữ của mình, đẩy tất cả mọi người vào vòng xoáy của nỗi đau, không lối thoát. Câu chuyện hỗn loạn trong gia đình ấy khiến tương lai của họ chìm trong mờ mịt. Milad lo sợ nếu mọi thứ cứ tiếp diễn như vậy, không chỉ gia đình sẽ tan vỡ, mà cả trang trại cũng khó mà vận hành bình thường. Ali thì rơi vào trầm tư sâu sắc. Ông đang nghĩ xem làm sao để Alisa có thể nhận ra lỗi lầm của chính mình và làm thế nào để ngôi nhà này có thể trở lại sự êm đềm ngày xưa. Thế nhưng Alisa vẫn chìm đắm trong thế giới riêng, hoàn toàn không nhận ra rằng chính hành động của mình đã đẩy gia đình đến bờ vực sụp đổ. Cô không biết rằng nếu không thay đổi, điều đang chờ đợi phía trước sẽ chỉ là cô độc và tuyệt vọng. Vào khoảnh khắc then chốt này, cả gia đình đứng trước ngã ba đường. Họ phải chọn để Alisa tiếp tục phá hủy mái nhà này hay cùng nhau cố gắng để khôi phục sự hòa thuận đã mất. Đó là lựa chọn họ buộc phải đối mặt. Thế nhưng, nhìn vào tình hình hiện tại, để lấy lại sự yên bình, họ vẫn còn một chặng đường rất dài phải đi. Chỉ khi Alisa thật sự nhận ra lỗi lầm của mình, học cách kiềm chế cảm xúc, học cách thấu hiểu và bao dung với người thân, thì gia đình này mới có thể tìm lại được hạnh phúc và bình yên. Nhưng trước khi điều đó đến, họ chỉ có thể vùng vẫy trong nỗi đau và sự bất lực, chờ đợi một tia sáng le lói của hy vọng. Theo thời gian trôi qua, mâu thuẫn trong nhà không những không giảm bớt mà còn ngày càng dữ dội hơn. Những màn kịch của Alisa vẫn tiếp diễn, sự bất lực của Milad và Ali cũng ngày một lớn dần. Tương lai của cả gia đình như bị phủ kín trong màn sương dày, không ai thấy được lối đi phía trước. Giữa cơn khủng hoảng bủa vây này, liệu họ có thể tìm ra cách giải quyết mọi chuyện và tìm lại những ngày tháng hạnh phúc xưa kia? Tất cả vẫn còn là một ẩn số.